Trang phục mùa hè của Đàm Tùng Vận gây xôn xao mạng xã hội khi sự trẻ trung và quyến rũ hòa làm một. Có những bài đăng trên mạng xã hội chỉ đơn thuần là chia sẻ hình ảnh, nhưng cũng có những bài đăng vượt xa khỏi điều đó, trở thành một hiện tượng, lan tỏa cảm xúc và truyền cảm hứng cho hàng triệu người. Và loại ảnh mùa hè gần đây của Đàm Tùng Vận chính là một ví dụ điển hình như vậy. Khi chỉ trong một khoảng thời gian rất ngắn, bài đăng của cô đã thu hút lượng tương tác khổng lồ. Không chỉ bởi danh tiếng vốn có, mà còn bởi một điều gì đó rất đặc biệt toát ra từ chính phong cách và thần thái của cô trong từng khung hình. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, điều khiến người ta ấn tượng không phải là những bộ trang phục cầu kỳ, mà chính là sự đơn giản được nâng tầm. Đàm Tùng Vận lựa chọn những trang phục mùa hè rất quen thuộc như váy trắng nhẹ nhàng, áo crop top kết hợp quần jean, hay những chiếc váy hoa bay bổng, nhưng cách cô diện chúng lại khiến tất cả trở nên khác biệt, không phải vì kiểu dáng quá mới lạ, mà vì cách cô thổi hồn vào từng bộ đồ bằng chính năng lượng của mình. Màu sắc trong những bộ trang phục của cô cũng đóng vai trò rất quan trọng, những gam màu sáng như trắng, xanh pastel hay những tông màu nhẹ nhàng không chỉ phù hợp với mùa hè mà còn làm nổi bật làn da và nụ cười của cô, tạo nên một tổng thể vừa tươi mới vừa dịu mát. Và chính sự lựa chọn tinh tế này đã khiến mỗi bức ảnh không chỉ đẹp mà còn mang lại cảm giác dễ chịu cho người xem, như thể họ cũng đang được đứng trong không gian đầy nắng và gió ấy. Điều đáng nói là sự trẻ trung mà Đàm Tùng Vận thể hiện không phải là kiểu cố gắng trẻ, mà là một sự trẻ trung rất tự nhiên, đến từ cách cô cười, cách cô tạo dáng và cả cách cô tương tác với ống kính. Có lúc cô nghiêng đầu nhẹ, có lúc quay lưng rồi ngoái lại, có lúc chỉ đơn giản là đứng yên và để gió thổi qua mái tóc, nhưng trong tất cả những khoảnh khắc đó, người ta đều cảm nhận được một nguồn năng lượng tích cực rất rõ ràng, một nguồn năng lượng khiến người xem không chỉ nhìn mà còn cảm thấy. Không thể không nhắc đến yếu tố quyến rũ trong phong cách lần này của cô, nhưng điều thú vị là sự quyến rũ ấy không đến từ những thiết kế táo bạo hay những đường cắt xẻ quá mức, mà đến từ sự tự tin, từ cách cô thoải mái với chính mình, từ cách cô biết mình phù hợp với điều gì và không cần phải chạy theo bất kỳ xu hướng nào. Và chính sự tự tin đó đã khiến vẻ đẹp của cô trở nên nổi bật theo một cách rất riêng, một kiểu quyến rũ không phô trương nhưng lại rất khó rời mắt. Khi bài đăng được lan truyền, cộng đồng mạng gần như lập tức phản ứng mạnh mẽ, hàng loạt bình luận xuất hiện với cùng một cảm xúc chung, bất ngờ và thích thú. Nhiều người bày tỏ rằng họ không chỉ bị thu hút bởi trang phục mà còn bởi vibe mà cô mang lại, một cảm giác mùa hè đúng nghĩa, tươi sáng, nhẹ nhàng và đầy sức sống. Và chính cảm giác đó đã khiến bài đăng không chỉ dừng lại ở việc xem ảnh, mà trở thành một trải nghiệm cảm xúc. Có người thậm chí còn bắt đầu học theo phong cách của Đàm Tùng Vận, từ cách phối đồ đơn giản nhưng tinh tế, đến cách tạo dáng tự nhiên. Và điều này cho thấy ảnh hưởng của cô không chỉ nằm ở hình ảnh, mà còn ở cách cô truyền cảm hứng, khiến người khác muốn thử, muốn thay đổi và muốn cảm nhận mùa hè theo cách của riêng mình. Một điểm thú vị khác là cách cô kết hợp trang phục với bối cảnh, không phải là những địa điểm quá xa hoa, mà thường là những không gian rất đời thường như con phố nhỏ, quán cà phê ngoài trời hay một góc ban công đầy nắng. Nhưng chính sự đời thường đó lại khiến hình ảnh trở nên gần gũi hơn, dễ chạm đến người xem hơn, bởi vì họ có thể nhìn thấy chính mình trong đó, có thể tưởng tượng mình cũng đang ở trong không gian ấy, mặc một bộ đồ tương tự và tận hưởng những khoảnh khắc giản dị. Sự thành công của bài đăng này cũng cho thấy một điều rất rõ ràng, trong thời đại mà mọi thứ đều có thể được chỉnh sửa, được sắp đặt, thì sự tự nhiên lại trở thành yếu tố nổi bật nhất, và Đàm Tùng Vận đã tận dụng điều đó một cách hoàn hảo. Không cần phải tạo ra một hình ảnh quá xa vời, chỉ cần là chính mình, nhưng là phiên bản tốt nhất của mình, cũng đã đủ để tạo nên sức hút mạnh mẽ. Khi nhìn lại toàn bộ loạt ảnh, có thể thấy rằng điều khiến chúng trở nên đặc biệt không nằm ở từng bộ trang phục riêng lẻ, mà nằm ở tổng thể mà chúng tạo ra, một tổng thể mang đậm tinh thần mùa hè, nơi sự trẻ trung và quyến rũ không đối lập mà bổ sung cho nhau, nơi mỗi bức ảnh đều kể một câu chuyện nhỏ, và khi những câu chuyện đó được đặt cạnh nhau, chúng tạo nên một bức tranh lớn hơn, một bức tranh về một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc. Và có lẽ, điều khiến bài đăng này đạt đến con số tỷ lượt thích không chỉ là vì nó đẹp, mà vì nó khiến người ta cảm thấy điều gì đó, có thể là niềm vui, có thể là sự thư giãn, có thể là cảm hứng. Nhưng dù là gì đi nữa, nó cũng đủ để khiến người ta dừng lại lâu hơn một chút, nhìn kỹ hơn một chút và mỉm cười nhiều hơn một chút. Và trong thế giới mạng xã hội đầy những thông tin lướt qua nhanh chóng, việc một bài đăng có thể giữ chân người xem lâu như vậy đã là một điều rất đáng giá. Cuối cùng, loạt trang phục mùa hè của Đàm Tùng Vận không chỉ là một màn thể hiện gu thời trang, mà còn là một lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng vẻ đẹp không cần phải phức tạp, rằng sự tự nhiên luôn có sức mạnh riêng của nó, và rằng đôi khi, chỉ cần một nụ cười, một bộ trang phục phù hợp, và một chút ánh nắng cũng đã đủ để tạo nên một khoảnh khắc khiến cả mạng xã hội phải xôn xao. Và rồi, khi sóng thảo luận về loạt trang phục mùa hè của Đàm Tùng Vận vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, một điều thú vị dần xuất hiện, mọi người không còn chỉ dừng lại ở việc khen ngợi vẻ ngoài hay phong cách của cô, mà bắt đầu đọc sâu hơn vào thông điệp mà những hình ảnh ấy mang lại. Để mỗi bộ trang phục không chỉ đơn giản là một lựa chọn thời trang, mà còn là một cách cô thể hiện cá tính và trạng thái cảm xúc của mình trong từng khoảnh khắc.
Có người nhận ra rằng trong những bức ảnh diện váy trắng nhẹ nhàng, Đàm Tùng Vận mang đến cảm giác rất trong trẻo, gần như gợi lại hình ảnh của một mùa hè tuổi trẻ, nơi mọi thứ đều đơn giản, không vướng bận, chỉ có nắng, và một nụ cười đủ để khiến cả ngày trở nên tươi sáng hơn. Nhưng ngay sau đó, trong những bộ trang phục năng động hơn như áo crop top và quần jean, cô lại thể hiện một nguồn năng lượng hoàn toàn khác, tự tin, linh hoạt và có phần trưởng thành hơn. Và chính sự chuyển đổi tinh tế này đã khiến người xem cảm thấy như họ đang được nhìn thấy nhiều phiên bản khác nhau của cô trong cùng một khoảng thời gian. Không chỉ vậy, cách cô di chuyển trong từng khung hình cũng trở thành một điểm nhấn đáng chú ý. Có lúc cô bước đi nhẹ nhàng như đang dạo chơi, có lúc quay người bất ngờ rồi bật cười, có lúc chỉ đơn giản là đứng yên nhưng ánh mắt lại nói lên rất nhiều điều. Và chính sự linh hoạt trong cách thể hiện đó đã khiến những bức ảnh không còn mang cảm giác tĩnh, mà trở nên sống động như những thước phim ngắn được cắt ra từ một câu chuyện dài hơn. Một điều khác khiến cộng đồng mạng đặc biệt yêu thích chính là cảm giác không khoảng cách mà Đàm Tùng Vận mang lại. Dù là một người nổi tiếng, nhưng trong những bức ảnh này cô không tạo ra một hình ảnh xa vời, mà ngược lại, rất gần gũi, rất dễ đồng cảm, như thể bất kỳ ai cũng có thể tái hiện lại phong cách đó theo cách của riêng mình. Và chính sự gần gũi này đã khiến bài đăng không chỉ dừng lại ở việc ngắm mà còn trở thành một nguồn cảm hứng thực sự. Càng về sau, nhiều người bắt đầu chia sẻ lại bài đăng kèm theo những dòng cảm nhận rất cá nhân. Có người nói rằng họ cảm thấy vui hơn khi xem những bức ảnh này, có người lại cho rằng chúng mang lại cho họ một cảm giác thư giãn hiếm có giữa nhịp sống bận rộn, và cũng có người thừa nhận rằng họ bị cuốn hút không phải bởi trang phục mà bởi tinh thần mà Đàm Tùng Vận truyền tải, một tinh thần tích cực nhẹ nhàng nhưng rất rõ ràng. Điều này cho thấy rằng sức hút của loạt ảnh không nằm ở việc chúng hoàn hảo đến đâu, mà nằm ở việc chúng chạm đến người xem như thế nào. Bởi vì trong thời đại mà hình ảnh đẹp không còn là điều hiếm, thì việc tạo ra một cảm xúc thật sự mới là điều khó, và Đàm Tùng Vận đã làm được điều đó một cách rất tự nhiên, không cần cố gắng quá nhiều. Có thể nói, thành công của loạt trang phục mùa hè lần này không chỉ là một bước tiến trong phong cách cá nhân của cô, mà còn là một minh chứng cho việc khi con người hiểu rõ bản thân mình, họ không cần phải chạy theo xu hướng để nổi bật, bởi vì chính sự tự tin và chân thật đã đủ để tạo nên sức hút, và đó cũng chính là điều khiến hàng triệu lượt thích không chỉ là con số, mà là sự phản hồi của một cộng đồng đã thực sự cảm nhận được điều gì đó từ những hình ảnh ấy. Và rồi, khi làn sóng dần lắng xuống, khi những bài đăng mới bắt đầu xuất hiện thay thế, thì loạt ảnh này vẫn ở lại. Không phải vì nó tiếp tục gây báo, mà vì nó đã để lại một ấn tượng đủ sâu để không bị lãng quên. Giống như một buổi chiều mùa hè đẹp, có thể trôi qua rất nhanh, nhưng cảm giác mà nó mang lại thì vẫn còn đọng lại rất lâu. Cuối cùng, điều đáng nhớ nhất có lẽ không phải là việc bài đăng đạt được bao nhiêu lượt thích, mà là việc nó đã khiến người ta cảm thấy điều gì. Bởi vì khi một hình ảnh có thể khiến người khác mỉm cười, cảm thấy nhẹ lòng hơn, hoặc đơn giản là muốn sống chậm lại một chút để tận hưởng những điều giản dị, thì đó đã là một thành công rất lớn, và Đàm Tùng Vận đã làm được điều đó bằng chính sự tự nhiên, trẻ trung và quyến rũ rất riêng của mình.